Trong Đấu La Đại Lục, có thể nói Tu La Ma Kiếm là một kiện thần khí vô cùng mạnh mẽ. Thế nhưng, để phát huy ra toàn bộ sức mạnh của nó cũng chỉ có Tu La Thần mà thôi. Và trong những diễn biến về cuối của Đấu La Đại Lục, trong khi giao thủ cùng với Thiên Nhận Tuyết và Bỉ Bỉ Đông, Đường Tam nhờ có Tu La Thần chân chính tác động, hắn đã vô tình sử dụng được Tu La Ma Kiếm. Sau đó, khi đã trở thành Tu La Thần, cho dù là Thiên Sứ Thần hay La Sát Thần, bọn họ cũng không thể thắng nổi Đường Tam với sức mạnh cuồng bạo khi sử dụng Tu La Ma Kiếm. Và thực tế đã chứng minh, sau khi Đường Tam sử dụng vũ khí của Tu La Thần, hắn ta ngay lập tức đã khiến Thiên Sứ Thanh Kiếm của Thiên Nhận Tuyết chỉ như một khúc gỗ. Còn Bỉ Bỉ Đông, dưới áp lực của Tu La Ma Kiếm, linh hồn nàng run rẩy liên hồi. Cuối cùng, vì đỡ một kiếm cho con mình là Thiên Nhận Tuyết mà nàng đã bị Tu La Ma Kiếm đâm xuyên cơ thể. Tu La Ma Kiếm quả thực rất mạnh, và trước khi Đường Tam sử dụng, nó thuộc quyền sở hữu của Đường Thần. Đường Thần cũng là một trong 3 vị tuyệt thế đấu la mạnh nhất đại lục. Thật khó tin rằng ông đã tự thân tu luyện đến 99 cấp mà không nhờ bất cứ sự giúp đỡ nào. Ngoài Đường Thần, còn có Ba Tái Tây và Thiên Đạo Lưu cũng đạt tới cảnh giới 99 cấp. Thế nhưng, bọn họ bước tới cảnh giới này cũng do may mắn nhận được những khảo hạch của các vị thần để lại. Nếu không, tự thân tu luyện giống như Đường Thần là khó như lên trời. Và cũng bởi vì Đường Thần tự thân ông tu luyện tới 99 cấp, thế nên khát vọng trùng kích vào cửa ải thần cấp là vô cùng lớn. Sau khi ông tới sát lục chi đô, cơ duyên đã đưa ông tới với thần vị Tu La Thần. Những khảo hạch đầu tiên bằng vào nguồn lực kinh khủng, ông đã nhanh chóng hoàn thành nó. Thế nhưng, ở khảo hạch thứ 8, chỉ còn một bước thành thần, ông lại bị thần niệm La Sát Thần để lại quấy phá và không thể hoàn thành khảo hạch của Tu La Thần. Cơ thể của ông cũng vì thế trở thành ký sinh thể của huyết hồng cửu đầu Biêu Bức Vương và biến thành sát lục chi vương. Chính vì lý do đó, ông đã đánh mất tâm trí trong nhiều năm. Sau khi giao chiến cùng Đường Tam, Đường Thần nhờ vào Hải Thần Ánh Sáng đã phá vỡ đi vỏ bọc tà ác của La Sát Thần. Qua đó, ông cũng vượt qua 8 khảo hạch của Tu La Thần và được sự thừa nhận của Tu La Ma Kiếm. Đáng tiếc hết thảy đã quá muộn, khi khôi phục tâm trí, năng lượng đồ sộ của Tu La Thần quá kinh khủng ập tới, lập tức đã làm thân thể ông vỡ tan. Những ngày cuối cùng, Đường Thần tới Hải Thần Đảo và trò chuyện cùng Ba Tái Tây suốt 3 ngày 3 đêm. Sau khi qua đời, ông đã để lại Tu La Ma Kiếm với ước muốn Đường Tam sẽ có thêm lựa chọn truyền thừa thần vị. Thanh kiếm này đã được Đường Thần đem tinh lực của Tu La Thần mà mình đạt được trong 8 khảo hạch cô lọc vào trong đó. Và đúng trước 2 thần vị mạnh mẽ, Đường Tam cuối cùng lại chọn truyền thừa Hải Thần. Thế nhưng, chính hắn cũng không biết thần niệm của Tu La Thần vẫn lưu lại bên trong cơ thể mình. Thứ hai, Đường Thần đã hoàn thành 8 khảo hạch của Tu La Thần, sau đó dồn hết những gì mình đạt được từ 8 khảo hạch vào trong Tu La Ma Kiếm. Vậy nên, sau khi Đường Tam dùng nó, hắn đã ngay lập tức có thể trở thành Tu La Thần mà không cần phải vượt qua 8 khảo hạch đầu tiên mà chỉ cần vượt qua khảo hạch thứ 9 mà thôi. Và cũng bởi vì điều này, trong trận chiến tại thành Gia Lăng Quan, sau khi hợp thể cùng với Tiểu Vũ, Đường Tam nhờ có Tu La Thần đời trước tác động một chút, hắn đã ngay lập tức trở thành Tu La Thần và có thể sử dụng Tu La Ma Kiếm. Trong trận chiến cuối cùng, khi nhìn thấy Tu La Ma Kiếm, linh hồn Bỉ Bỉ Đông đã ngay lập tức run rẩy liên hồi. Và lý do khiến nàng trở nên như vậy cũng bởi vì Tu La Thần cùng với La Sát Thần tuy đều là ác nghiệp chi thần. Thế nhưng Tu La Thần, ông chính là quang minh sát thần, còn La Sát Thần, bà ta lại là hắc ám sát thần. Hơn nữa, Tu La Thần là một trong thần giới ngũ trí tôn, ở trong toàn bộ thần giới là một trong những vị thần cường đại nhất. Thế nên, ngay khi nhìn thấy Đường Tam sử dụng Tu La Ma Kiếm, Bỉ Bỉ Đông đã lập tức cảm thấy sợ hãi. Mặc dù trong trận chiến trước đó, vì quá trông cậy vào sức mạnh của Hải Thần, thế nên Đường Tam đã bị hai mẹ con Bỉ Bỉ Đông lấy mạng. Thế nhưng rất may, nhờ có thần niệm của Cửu Thải Thần Nữ và Thực Thần lưu lại trong người chữ Vinh Vinh và áo Tư Tạp nên mới khởi sinh thành công một vị thần. Sau đó, cũng nhờ Tiểu Vũ mà Đường Tam vô tình nhận được thêm thần vị Tu La Thần. Lúc này, trên người hắn chính là song thần cùng tồn tại, và khoảnh khắc sau đó, Đường Tam đã dùng Tu La Ma Kiếm lấy mạng của Bỉ Bỉ Đông. Cũng từ đây, Bỉ Bỉ Đông bỏ mạng, chiến tranh giữa 3 đế quốc là Vũ Hồn Đế Quốc, Tinh La Đế Quốc và Tiên Đấu Đế Quốc cũng kết thúc. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.